Khám phá thế giới hoang dã kỳ vĩ của nước Nga, nơi rừng taiga bạt ngàn, dãy Siberia hùng vĩ và những vùng lãnh nguyên băng giá trở thành mái nhà của nhiều loài động vật phi thường. Hổ Siberia, gấu nâu, chó sói và các loài chim săn mồi kiêu hãnh vẫn đang chiến đấu từng ngày để sinh tồn trong môi trường khắc nghiệt. Hãy cùng chúng tôi bước vào hành trình đầy cảm xúc, lắng nghe nhịp thở hoang dã và những câu chuyện sinh tồn phi thường trên lãnh thổ rộng lớn này. Một hành trình thiên nhiên hoang dã chân thực, hấp dẫn và tràn đầy bất ngờ đang chờ đón bạn. Chào mừng đến với nước Nga, cuộc chiến để sinh tồn. Dưới bầu trời đầy mây xám, khu rừng tuyết của nước Nga nằm im lặng, kỳ lạ, được bao phủ trong một lớp tuyết dày. Một con hổ Siberia hùng vĩ đang rình rập địa hình phủ. Đầy tuyết, bộ lông sọc của nó hòa quyện liền mạch với xung quanh. Hổ đôi mắt vàng sắc bén quét khắp khu rừng, đôi tai của nó giật giật trước mọi âm thanh yếu ớt, tìm kiếm con mồi. Cái mũi ẩm ướt của nó đánh hơi không khí băng giá, bắt được mùi hương thoang thoảng của sự sống. Giữa khu vực băng giá cằn cỗi, đột nhiên con hổ đóng băng ánh mắt của nó khóa chặt về phía trước, không xa một đàn nai đào bới tuyết để kiếm thức ăn. Đây là cơ hội mà hổ đã chờ đợi, một cơ hội để kiếm thức ăn trong cái lạnh khắc nghiệt. Mỗi bước đi đều được tính toán một cách lặng lẽ và thận trọng. Con hổ di chuyển như một cái bóng trên khắp phong cảnh băng giá. Đột nhiên một cành cây khô gãy dưới sức nặng của nó phá vỡ im lặng và cảnh báo con này về sự hiện diện của nó. Con hổ dừng lại trên đường đi của nó, đôi mắt sắc bén của nó phản ánh sự hối tiếc và thất vọng khi nó nhìn con mồi biến mất với cái bụng đói. Cái lạnh tăng cường, con hổ quyết định không lãng phí năng lượng vào một cuộc rượt đuổi phong kiến. Con hổ trở về đàn con. Chúng nằm cuộn tròn dưới một cái cây lớn. Đôi mắt sáng của nó tràn đầy sự mong đợi. Gần đó, con hổ phát hiện ra một xác hươu bị chôn vùi một phần trong tuyết, một món quà từ một kẻ săn mồi khác. Cuộc săn trước đó. Những con hổ bắt đầu ăn xé thịt đông lạnh bằng hàm răng sắc nhọn. Hàm răng mạnh mẽ của chúng hoạt động không biết mệt mỏi. Vào buổi sáng sớm trong rừng tuyết Siberia, một ánh sáng vàng nhạt xuyên qua những tán cây rậm rạp. Các loài động vật thận trọng chui ra khỏi nơi trú ẩn của chúng, di chuyển chậm rãi để tìm kiếm thức ăn trong môi trường xung quanh yên tĩnh. Trong số chúng, một con hổ Siberia hùng vĩ bước ra khỏi nơi nghỉ ngơi của nó, bộ lông dày lấp lánh, sương lạnh giá. Đôi mắt vàng của con hổ quét xung quanh một cách chăm chú, quan sát cảnh quan băng giá rộng lớn để tìm dấu hiệu của con mồi tiềm năng. Cơ thể duyên dáng nhẹ nhàng di chuyển trên tuyết lạnh,
tiếp tục hành trình kiếm ăn để duy trì sức mạnh của mình trong môi trường khắc nghiệt. Không xa một đàn heo rừng đào bới tuyết bằng mõm của chúng để nhổ những củ và rễ. Con hổ khóa chặt, ánh mắt của nó nhìn vào đàn, cơ bắp của nó căng thẳng khi nó khom người, thấp sẵn sàng tiếp cận. Mục tiêu con hổ không ngừng nhìn. Đàn heo biến mất đôi mắt phản chiếu sự thất vọng, nhưng nhanh chóng chuyển sang quyết tâm. Gần đó, một đàn nai gặm cỏ một cách bình thản cơ thể mảnh mai của chúng, mạnh mẽ trên nền tuyết trắng. Con hổ phát hiện ra một con nai tách khỏi đàn, một mục tiêu hoàn hảo. Nó khom người thấp lập kế hoạch tiếp cận của nó. Với những chuyển động chính xác, họ lướt gần hơn bằng cách sử dụng cây cối và bụi rậm làm che phủ sự tập trung của nó, không bao giờ dao động. Cơ thể to lớn nhưng nhanh nhẹn của hổ tiến lại gần hơn, và mỗi chuyển động được tính toán cẩn thận để không tạo ra tiếng động. Đôi tai sắc nhọn của nó thu nhận mọi âm thanh, và đôi mắt không bao giờ rời khỏi mục tiêu của nó, một con nai biển đơn độc tách khỏi bầy đàn. Với bộ lông sọc đen dày trên nền trắng vàng nhạt, nó gần như hòa vào cảnh quan xung quanh, chỉ để lại những dấu chân lớn trên tuyết mềm. Khi con hổ đến đủ gần, nó đột nhiên nhảy về phía trước, cơ thể mạnh mẽ của nó cắt xuyên qua không khí trong lành. Con nai đơn độc không có thời gian để phản ứng, móng vuốt ghim chặt nó xuống đất với lực mạnh mẽ. Bằng một động tác nhanh nhẹn, con hổ cắn vào cổ con nai, kết thúc cuộc săn bằng một cú dứt điểm dứt khoát. Con hổ bắt đầu ăn xé xác con nai bằng những cú cắn mạnh mẽ, ngấu nghiến từng miếng thịt tươi. Sau khi ăn xong, con hổ đứng lên lát tuyết khỏi bộ lông và bỏ lại phần còn lại. Phía sau những con quạ, vòng tròn phía trên đôi mắt sắc bén của chúng phát hiện ra xác chết trước khi lao xuống để đòi những thứ còn sót lại. Đột nhiên một con chồn Siberia lao xuống, với cơ thể bóng mượt của nó di chuyển nhanh chóng khi nó đuổi những con quạ đi. Chộp lấy một miếng thịt con chồn, kéo nó qua tuyết biến mất vào trong bóng tối của khu rừng. Trong vùng hoang dã tuyết rộng lớn của Siberia, chu kỳ sinh tồn vẫn tiếp tục. Mỗi sinh vật là một phần trong khu rừng xanh tươi của Nga. Ánh sáng mặt trời xuyên qua những chiếc lá rậm rạp, tạo nên những vệt vàng rải rác.
hoa văn giữa các cành cây một con cú xám lớn đậu trên cây Street Nebulosa, là đôi mắt vàng sắc nhọn của nó đang quét. Bên dưới được biết đến với thói quen hoạt động về đêm chuyến bay ban ngày hiếm hoi của con cú, tạo nên bầu không khí bí ẩn cho sự yên tĩnh. Hạ cánh trên một cành cây cao, nó quan sát xung quanh với sự tập trung sắc nét. Mỗi chuyển động được phân tích cẩn thận để tìm kiếm con mồi. Một tiếng xào xạc yếu ớt từ sàn rừng thu hút sự chú ý của nó. Một con chuột nhỏ lục lọi trong một lớp lá khô. Đôi mắt vàng của con cú khóa chặt vào con chuột, cơ thể căng thẳng, sẵn sàng tấn công, nhưng đang chờ đợi thời điểm hoàn hảo. Đột nhiên con cú lao vào hành động mạnh mẽ. Đôi cánh dang rộng khi nó lao xuống với tốc độ đáng kinh ngạc. Con chuột không biết gì về số phận sắp xảy ra của mình, bị tóm lấy trong móng vuốt sắc nhọn của con cú. Với độ chính xác, nhanh nhẹn, con cú ôm chặt giải thưởng của mình. Cái mỏ sắc nhọn của nó xé nát con mồi với độ chính xác mỗi lần cắn, bổ sung năng lượng cần thiết cho sự sống còn trong môi trường khắc nghiệt của Nga. Vùng hoang dã trở lại dưới sàn rừng một cảm giác bình yên bao trùm, như thể thiên nhiên đã xóa bỏ mọi dấu hiệu của kịch. Dưới ánh sáng buổi sáng dịu nhẹ, một dòng sông băng của Nga bùng nổ sức sống trong mùa di cư của cá hồi đỏ. Một con gấu nâu lớn đang nghỉ ngơi xung quanh, chuẩn bị ra ngoài và tìm thức ăn. Dưới ánh sáng dịu nhẹ của buổi sáng, một dòng sông nhỏ ở Nga đang chứng kiến sự nhộn nhịp điển hình của mùa di cư của cá hồi đỏ. Các đàn cá hồi đỏ cơ thể đỏ tươi của chúng phát sáng bơi ngược dòng với quyết tâm không ngừng nghỉ để hoàn thành. Chu kỳ cuộc sống của chúng cuộc hành trình này rất quan trọng để sinh sản, nhưng đầy nguy hiểm vì những kẻ săn mồi háo hức chờ đợi chúng đến. Cá hồi đỏ giàu chất béo và chất dinh dưỡng, đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ hệ sinh thái và cho những kẻ săn mồi. Mùa di cư của cá hồi đỏ cũng là thời điểm quan trọng để gấu tích lũy năng lượng, chuẩn bị cho thời kỳ ngủ đông dài. Với hàm lượng calo cao từ chất béo và thịt, chúng trở thành thức ăn lý tưởng cho gấu nâu, một biểu tượng của nước Nga. Bên bờ sông đông đúc, một con gấu mẹ dạy đàn con của mình những kỹ năng sinh tồn cần thiết để bắt cá hồi. Gấu mẹ Trình diễn độ chính xác khi bắt một con cá hồi đang nhảy bằng một cú vung nhanh của bàn chân to lớn của mình.
Gấu mẹ cắn con cá rồi đặt nó lên bờ thưởng thức, trong khi xem đàn con tò mò quan sát. Gấu mẹ kiên nhẫn hướng dẫn từng kỹ năng săn mồi, từ quan sát đến chuyển động nhanh khi bắt con mồi. Bộ lông dày màu nâu sẫm của nó lấp lánh phản chiếu ánh sáng. Những giọt nước nhỏ giọt từ cơ thể đồ sộ của nó với mỗi bước chậm rãi trên những tảng đá trơn trượt. Cái miệng lớn của nó nhanh chóng ngoạm lấy con cá hồi đang quẩy đạp dữ dội, hàm mạnh mẽ của nó giữ chặt con mồi. Mỗi miếng thịt cá hồi bổ dưỡng không chỉ cung cấp năng lượng cho gấu mẹ, mà còn đảm bảo nguồn sữa để nuôi đàn con của nó đang chờ đợi trong khu rừng. Gần đó, đàn con vụng về cố gắng bắt chước kỹ thuật của cô ấy, vung vẩy dữ dội nhưng làm cá hồi hoảng sợ. Gấu mẹ đứng yên một lúc kiên nhẫn chờ đợi cơ hội. Với tốc độ đáng kinh ngạc, gấu mẹ vung đôi chân khỏe mạnh của mình, những móng vuốt sắc nhọn quạt nước và bắt con mồi của mình trong một cú vồ chính xác. Mặc dù chúng thất bại, những chú gấu con vẫn tiếp tục theo dõi mẹ của mình một cách chăm chú và bắt chước những chuyển động chính xác của gấu mẹ. Khi gia đình gấu đang bận săn bắn và chơi đùa bên bờ sông, bầu không khí đột nhiên trở nên căng thẳng. Hai chú gấu đực to lớn xuất hiện ở vùng nước này với cơ bắp cuồn cuộn và đôi mắt sắc bén. Chúng di chuyển chậm rãi nhưng một cách đe dọa. Những chú gấu đực không chỉ đến đây để săn cá mà còn gây ra mối nguy hiểm lớn cho gấu con. Bầy gấu mẹ cảm nhận được sự hiện diện của kẻ xâm nhập, ngay lập tức đứng dậy. Nó gầm gừ nhẹ nhàng quay lại để nhìn những chú gấu con như một tín hiệu cảnh báo. Không muốn đặt những chú gấu con của mình vào nguy hiểm, gấu mẹ nhanh chóng dẫn những chú gấu con của mình ra khỏi vùng nước nguy hiểm này, bỏ lại cá hồi để tiếp tục cuộc hành trình của chúng. Trong vùng hoang dã băng giá gần khu rừng, một con chồn sói đang ăn xác tuần lộc đang thưởng thức bữa ăn của nó. Hàm răng sắc nhọn của nó xé toạc phần thịt đông lạnh. Đôi mắt của nó liếc thận trọng, dấu hiệu của những kẻ săn mồi. Gần đó, đột nhiên một cái bóng xuất hiện từ khu rừng. Một con gấu nâu khổng lồ xuất hiện, bị thu hút bởi mùi máu nồng nặc. Nhận ra rằng nó không thể cạnh tranh được, con chồn sói ngay lập tức bỏ chạy để lại xác chết phía sau cho kẻ săn mồi lớn hơn. Con gấu không lãng phí thời gian, cắm hàm răng mạnh mẽ của nó vào xác chết xé những miếng thịt lớn. Từ bóng tối của khu rừng, một bầy sói xám xuất hiện, mắt chúng lấp lánh với được tính toán ý định.
bầy sói tản ra chậm rãi bao quanh con gấu chuyển động của chúng, có phương pháp và cố ý phát ra một mối đe dọa im lặng. Con gấu ngẩng đầu, đôi mắt sắc bén của nó quét qua những con sói đang đến gần, nhận ra rằng nó bị áp đảo về số lượng. Con gấu nâu cảm nhận được mối nguy hiểm, ngẩng đầu, đôi mắt nâu sắc bén của nó quét qua những con sói đang đến gần. Những kẻ săn mồi hiểu rằng mặc dù có sức mạnh nhưng nó không thể cạnh tranh với sự phối hợp của toàn bộ bầy. Những con sói quyết định không mạo hiểm mạng sống của mình. Con gấu xé một miếng thịt lớn và rút lui vào rừng. Bầy sói nhìn thấy con gấu rút lui, bắt đầu bữa tiệc của chúng trên xác chết còn lại, xé xác nó ra. Sự thống trị hiệu quả. Trong bầy trở nên rõ ràng khi con sói đầu đang khẳng định quyền kiểm soát, đảm bảo trật tự trong khi chia sẻ bữa ăn. Khi bầy sói kết thúc bữa tiệc của chúng rời khỏi khu vực cơ thể chúng được trẻ hóa và sẵn sàng cho bữa ăn tiếp theo. Hành trình vùng hoang dã một lần nữa im lặng, lặng một khoảnh khắc bình yên thoáng qua trong chu kỳ bất tận của sự sống còn. Dưới bầu trời mùa đông xám xịt, mặt hồ tỏa sáng với một lớp băng trong suốt, giống như một tấm gương pha lê tự nhiên. Thế giới băng giá này là nơi sinh sống của hải cẩu, một loài độc đáo chỉ có ở Siberia. Hải cẩu với bộ lông xám nhạt và đôi mắt tròn biểu cảm, hoàn toàn thích nghi với môi trường băng giá này. Sử dụng vây trước khỏe mạnh của mình, hải cẩu gọi một cách khéo léo, duy trì các lỗ thở trong lớp băng dày. Hải cẩu phát hiện ra một con cáo mà nó cần. Ẩn náu bằng vây trước khỏe mạnh của mình, hải cẩu duy trì các lỗ thở trong lớp băng dày. Những lỗ thở này là đường sống quan trọng cho phép hải cẩu tiếp cận không khí trong lành và sống sót trong mùa đông khắc nghiệt Siberia. Với lớp mỡ dày để cách nhiệt, những con hải cẩu này có thể lặn sâu hơn 300 mét và ở dưới nước tới 70 phút. Trong mùa sinh sản, hải cẩu cấy đào hang tuyết trên băng để sinh con và bảo vệ con non. Những chú hải cẩu sơ sinh với bộ lông trắng mềm mại hòa mình, hoàn hảo vào cảnh quan tuyết, đảm bảo an toàn cho chúng. Hải cẩu tượng trưng cho sự sống còn phát triển mạnh mẽ ở một nơi mà cái lạnh khắc nghiệt và sự cô lập thách thức mọi sinh vật sống. Khi mùa đông Siberia tiếp tục, hải cẩu chịu đựng một minh chứng sống cho sức mạnh của sự thích nghi. Nước Nga, một vùng đất rộng lớn trải dài từ châu Âu đến châu Á, là nơi có những cánh rừng hùng vĩ.
những cánh đồng tuyết và những ngọn núi cao chót vót thiên nhiên ở đây hoang dã và không thuần hóa với khí hậu khắc nghiệt nhưng phong phú. Cuộc sống vào buổi sáng mùa đông này dưới ánh nắng mặt trời dịu nhẹ một bầy sói con chơi đùa quanh tổ của chúng. Những chú sói con có bộ lông xám mềm mại, đôi mắt sáng đầy tò mò và đôi tai nhọn nhỏ. Chúng nhảy và lăn trên tuyết mềm, để lại những dấu chân nhỏ trên mặt đất trắng. Một tiếng hú trẻ vang lên trong không khí hòa quyện với âm thanh của gió lạnh xuyên qua những cái cây. Trong thế giới khắc nghiệt của thiên nhiên nước Nga, những khoảnh khắc vui tươi này tượng trưng cho hy vọng và sự tiếp tục của cuộc sống. Vòng đời trong thế giới băng giá này tiếp tục được thúc đẩy bởi cùng bản năng giúp tất cả các sinh vật sống sót. Sáng hôm sau, nước Nga chìm trong một cơn bão tuyết trắng. Vùng đất được bao phủ trong những cành cây tuyết cúi xuống dưới băng. Không khí lạnh cắt qua da thịt nhưng không thể ngăn bước chân của một bầy sói đói. Khi trời trở lạnh, đôi mắt sắc bén của chúng quét không gian để tìm dấu hiệu của con mồi. Cái bụng rỗng của chúng thúc giục chúng hành động. Nhanh chóng trong một khoảng đất trống nhỏ, một con nai sừng tấm cao lớn xuất hiện, đang gặm cỏ khô giữa rừng. Con đầu đàn tra hiệu và toàn bộ bầy lao về phía trước, im lặng. Con nai sừng tấm giật mình và đá tung tuyết hướng đến một tuyến đường thoát hiểm gần đó. Một dòng suối lạnh chảy xiết. Bầy sói đuổi theo sát sau, móng vuốt sắc nhọn của chúng cào vào tuyết, nhưng sự nhanh nhẹn của con nai sừng tấm giúp nó giữ nguyên. Tiến lên đến bờ sông, con nai sừng tấm lao xuống nước băng giá, thoát khỏi bầy sói săn. Bầy sói đứng thở hổn hển bên bờ, đôi mắt chúng tràn đầy sự bất lực khi chúng xem con mồi của chúng. Sự đói khát vẫn gặm nhấm bầy sói, nhưng trước sự khắc nghiệt của thiên nhiên, chúng phải tiếp tục cuộc hành trình của mình. Bầy sói từ từ biến mất vào trong rừng, để lại những dấu chân dài như lời nhắc nhở về sự khắc nghiệt của cuộc sống. Hành trình của chúng luôn tiếp diễn tìm kiếm một cơ hội khác. Trong vùng đất khắc nghiệt của Nga, phong cảnh vẫn lạnh lẽo và im lặng khi bầy sói thích nghi với môi trường xung quanh sống thêm một ngày nữa.
Sinh tồn mùa tuyết rơi ở Nga hé lộ bức tranh nguyên sơ tuyệt đẹp về loài hổ vô tận. Những bông tuyết rơi lặng lẽ, biến khu rừng thành một thế giới khác, bí ẩn, lạnh giá. Rộng lớn nhất ở Siberia chính là rừng taiga, còn được gọi là rừng thông phương Bắc. Đây là quần thể rừng lá kim lớn nhất thế giới, trải dài hàng nghìn cây số với các loài thông, vân sam, tùng và bạch dương thống trị cảnh quan. Vào mùa hè ngắn ngủi, những tán rừng này rực rỡ sức sống, là nơi trú ngụ của gấu nâu, nai sừng tấm và vô số loài chim di cư. Nhưng đến mùa đông, cả taiga lại biến thành một bức tranh trắng xóa, lạnh lẽo, chỉ còn những thân cây thẳng đứng trơ trọi giữa tuyết phủ dày. Chính sự khắc nghiệt ấy đã khiến thảm thực vật nơi đây phát triển một cách bền bỉ, mạnh mẽ, tạo nên hệ sinh thái vô cùng độc đáo và bền vững. Xa hơn về phía bắc Siberia là vùng lãnh nguyên, hay còn gọi là tundra. Đây là nơi mùa đông kéo dài hầu như quanh năm và nhiệt độ xuống dưới âm 30 độ C. Ở đây, thực vật phải thích nghi khắc nghiệt, chỉ có các loài rêu, địa y, cỏ dại thấp bé mới có thể tồn tại. Khi hè đến, lớp băng tan chảy, lãnh nguyên bừng tỉnh trong một khoảng thời gian rất ngắn, với những thảm hoa dại nở rộ phủ kín mặt đất, tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp và đầy lãng mạn. Sự hồi sinh ngắn ngủi này nuôi dưỡng các đàn tuần lộc di cư, cũng như tạo cơ hội cho nhiều loài thú săn mồi tiếp tục sinh tồn. Thảm thực vật Siberia không chỉ là một phần của thiên nhiên hoang dã Nga, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc điều hòa khí hậu toàn cầu. Rừng taiga hấp thụ một lượng lớn CO2, trong khi lãnh nguyên tundra giữ vai trò lưu trữ carbon lâu dài. Những vùng đất này đang đối mặt với nhiều thách thức, đặc biệt là biến đổi khí hậu khiến băng vĩnh cửu tan nhanh, đe dọa toàn bộ cân bằng tự nhiên ở đây. Thì thầm qua những cây thông, mang theo cái lạnh băng giá của vùng hoang dã phía Bắc. Ở đằng xa một cánh đồng tuyết rộng lớn trải dài vô tận dưới một mùa đông nhợt nhạt. Một đàn nai sừng tấm hùng vĩ xuất hiện, từ từ kiếm ăn giữa khoảng không yên tĩnh. Các loài lớn khỏe mạnh của chúng giống như vương miện của những chiến binh cổ đại của vùng đất băng giá. Với chiếc mũi dài và đôi môi khéo léo, chúng phát hiện ra thức ăn bị chôn vùi dưới nhiều lớp. Nai sừng tấm tuyết là loài vật kiên cường hoàn toàn thích nghi với mùa đông khắc nghiệt của Nga. Chúng di chuyển theo đàn, mang đến sự an toàn và tình bạn trong môi trường khắc nghiệt này. Sự hiện diện của chúng làm tăng thêm vẻ đẹp vô song cho xứ sở thần tiên mùa đông của nước Nga hoang dã. Trong ánh sáng mờ ảo của một buổi sáng mùa đông, đỉnh núi tuyết của rừng taiga tỏa ra sự tĩnh lặng lạnh lẽo.
Hào quang trên một vách đá cao, một bầy sói xuất hiện, bộ lông xám bạc của chúng tương phản với cảnh quang trắng xóa. Chúng đứng y am lặng, đôi mắt sắc bén quan sát bên dưới, nơi một con nai sừng tấm lớn thong thả kiếm ăn giữa tuyết. Mùi con mồi hòa lẫn với không khí lạnh khơi dậy, bản năng săn mồi của bầy sói. Thủ lĩnh với ánh mắt kiên quyết gầm gừ, nhẹ nhàng ra hiệu cho bầy chuẩn bị. Hành động từng bước một bầy bắt đầu xuống núi, để lại những dấu chân mờ nhạt trên lớp tuyết dày. Mỗi bước đi nhẹ nhàng và cẩn thận hòa quyện hoàn hảo vào con nai yên tĩnh. Khu rừng, những cây cao và bụi cây cung cấp nơi ẩn náu hoàn hảo cho bầy sói khi chúng tiếp cận con mồi không bị phát hiện. Ánh mắt lạnh lùng của thủ lĩnh vẫn hướng về con nai sừng tấm dẫn đầu với độ chính xác được tính toán. Những con sói còn lại đi theo phía sau, tạo thành một đội hình hoàn hảo để bao vây con mồi. Hơi thở của chúng ngưng tụ trong không khí băng giá, tạo nên một luồng khí mù sương, làm tăng thêm kịch tính. Di chuyển gần hơn trong khi con nai sừng tấm vẫn không biết về mối nguy hiểm rình rập trong bóng tối. Cành cây đung đưa nhẹ nhàng trong gió như thể chúng đang nín thở trước cuộc săn. Tiếng gầm của con nai sừng tấm vang vọng khắp khu rừng, nhưng bầy sói vẫn tiếp tục siết chặt vòng tròn chết chóc của chúng. Mỗi con sói thay phiên nhau cắn vào chân, khiến con nai sừng tấm đã ngã xuống. Con nai sừng tấm ngã xuống đánh dấu sự kết thúc của cuộc trốn thoát khi bầy sói vây quanh con mồi. Bầy sói ngay lập tức xé xác, những chiếc răng sắc nhọn của chúng sáng lấp lánh trên nền tuyết trắng lạnh. Con đầu đàn cắn mạnh vào cổ con nai, sừng tấm dứt khoát kết thúc cuộc đấu tranh của nó. Bầy sói đã thưởng thức sự thỏa mãn, hiện rõ trong đôi mắt lấp lánh của chúng và thư giãn. Hiện lên màu đỏ nổi bật rõ rệt trên nền tuyết trắng, một biểu tượng của sự sống còn trong hoang dã. Ở đằng xa, trên một vách đá phủ đầy tuyết, một liên kết đứng y am, lặng lẽ quan sát vùng trắng xóa mênh mông. Bộ lông xám nâu mềm mại dày của nó hòa quyện liền mạch với phông nền tuyết, khiến nó gần như vô hình. Bầy sói đã biến mất, để lại phần còn lại của bữa tiệc, một cơ hội quý giá cho Linh Miêu.
với mỗi bước đi chậm rãi và cẩn thận. Linh miêu lướt nhẹ nhàng trên tuyết hướng về giải thưởng của nó. Con linh miêu hít một hơi thật sâu, đôi mắt tính toán biết rằng bất kỳ sai lầm nào cũng có thể biến nó thành mục tiêu. Đang tiến đến sát, con linh miêu không người thấp cơ thể, sẵn sàng phản ứng với bất kỳ nguy hiểm. Ánh sáng mùa đông mờ ảo phản chiếu trên bộ lông của nó, tạo nên hình ảnh của duyên dáng và sức mạnh thầm lặng. Mà nó không hề hay biết, trên bầu trời xanh thẳm, một con đại bàng vàng khóa chặt mắt vào nó. Mục tiêu của nó với đôi mắt sắc bén và bản năng săn mồi đã đánh thức nó bay vút lên một cách duyên dáng. Đôi cánh rộng lớn của nó cắt xuyên qua gió lạnh. Chỉ sau vài chuyến bay, con đại bàng đã chọn thời điểm hoàn hảo để tấn công. Nó đột nhiên lao xuống với tốc độ đáng sợ, những móng vuốt sắc nhọn của nó liên kết nhắm thẳng vào con mồi. Cảm nhận nguy hiểm, giật mình căng thẳng và chạy nước rút qua những tảng đá gồ ghề. Nhưng tốc độ và độ chính xác của kẻ săn mồi trên không là không thể ngăn cản và không thể tránh khỏi. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, đại bàng vặn hạ cánh những móng vuốt kẹp chặt vào con mồi. Một tiếng hét vọng vọng qua những ngọn núi và khu rừng yên tĩnh phá vỡ sự tĩnh lặng của vùng hoang dã. Mặc dù sức mạnh và sự nhanh nhẹn của nó, linh miêu không thể thoát khỏi sức mạnh áp đảo của đại bàng vàng. Sau khi hạ gục mạnh mẽ, đại bàng bắt đầu thưởng thức bữa ăn khó kiếm được của mình. Cảnh này tượng trưng cho cuộc chiến sinh tồn khốc liệt trên đỉnh thế giới tự nhiên. Ngọn núi chứng kiến chu kỳ vĩnh cửu của động vật ăn thịt và con mồi, một câu chuyện về sự sống còn thô sơ. Sau hậu quả của sự đấu tranh im lặng, bao phủ của hoang dã, tiếng vọng của trận chiến mờ dần, để lại đằng sau một sự tĩnh lặng. Hoang dã của Nga đứng đó, không bị ảnh hưởng, không bao giờ lỗi thời và không khuất phục.
mỗi chiến thắng, mỗi mất mát đều được khắc vào kết cấu của vùng đất hoang dã này. Những người sống sót rút lui đến nơi an toàn, mang theo vết thương và ký ức cho mỗi khoảnh khắc. Chiến thắng có một khoảnh khắc đau đớn, nhưng cuộc sống vẫn chịu đựng thiên nhiên và khả năng phục hồi của nó tiến về phía trước. Vùng hoang dã của Nga là minh chứng cho chu kỳ không ngừng nghỉ của cuộc sống và cái chết. Ở đây mỗi mất mát là một bài học và mỗi vết sẹo kể một câu chuyện về sự sống còn. Hoang dã vẫn kiên định dõi theo những cuộc sống đến và đi. Trên vùng đất này, cuộc đấu tranh là không hồi kết, nhưng vẻ đẹp cũng vậy. Vùng hoang dã chờ đợi sẵn sàng chứng kiến chương tiếp theo của sự sống còn. Mỗi kết thúc ở đây là khởi đầu cho câu chuyện về thiên nhiên không bao giờ thực sự kết thúc. Cảm ơn bạn đã tham gia hành trình này. Nếu các bạn đã xem hết thước phim tài liệu này và có cảm nghĩ gì, thì hãy để lại bình luận qua trái tim của vẻ đẹp thô sơ của thiên nhiên lạnh giá Siberia.